Câu chuyện buồn của nơi đào tạo Quang Hải, Duy Mạnh, Đình Trọng. Người hâm mộ Việt Nam vẫn đang nhắc rất nhiều đến chuyện câu lạc bộ Hà Nội có nhiều cầu thủ đóng góp cho tuyển Việt Nam. Nhưng không nhiều người biết sự ra đời của lứa Duy Mạnh, Quang Hải. Người hâm mộ Việt Nam vẫn đang nhắc rất nhiều đến chuyện câu lạc bộ Hà Nội có nhiều cầu thủ đóng góp cho tuyển Việt Nam. Nhưng không nhiều người biết sự ra đời của lứa Duy Mạnh, Quang Hải. Trả lời sao Sở Ta vào ngày 5 tháng 12, một huấn luyện viên của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Hà Nội thuộc Trung tâm Huấn luyện Thi đấu Thể dục Thể thao, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, xin phép không nêu tên, đã có những chia sẻ thẳng thắn về những ngôi sao câu lạc bộ Hà Nội đang thi đấu cho Việt Nam ở AF Cup 2018. Vị này muốn cho người hâm mộ biết sự thật về sự ra đời của những Quang Hải, Duy Mạnh, Đình Trọng, Đức Huy, Thành Trung. Các em tập từ năm 10 tuổi đến 17 tuổi sẽ chuyển sang chơi cho câu lạc bộ Hà Nội. Thực ra, các em gồm nhiều lứa được chúng tôi đào tạo. Đức Huy, Duy Mạnh, Quang Hải không phải cùng lứa. Các em khác lứa và nói đúng thì những em cùng tuổi sẽ tập với nhau. Chúng tôi là Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Hà Nội, thuộc Trung tâm Huấn luyện Thi đấu Thể dục Thể thao, Sở Văn hóa Thể thao Hà Nội, không thuộc câu lạc bộ Hà Nội và họ chẳng giúp đỡ gì. Chúng tôi thích thì cho, không thì chả có gì phải giao cho câu lạc bộ Hà Nội. Chúng tôi có liên quan gì đến câu lạc bộ Hà Nội đâu. Vị huấn luyện viên này chia sẻ với sao Sở Ta. Một chia sẻ bất ngờ được vị này kể là câu lạc bộ Hà Nội nhiều năm qua không hề hỗ trợ gì cho Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Hà Nội. Không hỗ trợ gì cả, có khi còn không cảm ơn nữa. Đào tạo xong đến lúc thành công thì họ bảo Quang Hải, Duy Mạnh, Đình Trọng, Đức Huy, Thành Trung là người của họ. Đến bây giờ, chúng tôi cho nhiều lứa sang bên đó lắm. Vừa rồi, chúng tôi vừa cho một lứa trẻ sang. Có lúc chờ lời cảm ơn, nhưng không có luôn, chứ đừng nói có gì. Chúng tôi thực ra không nói gì, nhưng cũng cần có câu cảm ơn chân thành, vì những người làm tiếp có động lực để làm. Lứa Hà Nội B của huấn luyện viên Phạm Minh Đức đang làm có nhiều cầu thủ của chúng tôi đưa sang. Ví dụ như Phạm Tuấn Hải được chúng tôi dạy từ nhỏ, nhiều lắm, kể không hết được đâu, bên Gia Lâm hết đấy. Vị huấn luyện viên này kể tiếp và cho biết không nhận được sự hỗ trợ nào từ phía câu lạc bộ Hà Nội, dù đến lúc các cầu thủ 17 tuổi thì chuyển sang cho nhà đương kim vô địch V-League. Sự khó khăn của nơi cho ra những Duy Mạnh, Quang Hải, Đình Trọng, Đức Huy, Thành Trung, Duy Khánh. Chúng tôi làm rất nhiều khó khăn vì kinh phí nhà nước. Tính ra, một cầu thủ VVF có thể nuôi được cả trung tâm của chúng tôi. Nghe nói VVF đào tạo một cầu thủ nuôi một năm tốn 800 triệu. Chúng tôi đào tạo cả một năm chỉ chừng đó kinh phí. Chúng tôi tuyển quân ở các vùng ven Hà Nội. Bạn nào đam mê thì chơi bóng thôi. Chúng tôi có hơn 10 huấn luyện viên, có người nghỉ, người vẫn làm. Chúng tôi làm vì đam mê và vì cuộc sống. Tôi chỉ mong ước đầu tư nhiều cho các em, quan tâm một chút cho các thầy vì nhiều người muốn rẽ sang hướng khác. Chúng tôi chỉ có lương tầm 5 đến 6 triệu. Tôi chỉ nói thật thôi, tất cả là sự thật cả. Vị huấn luyện viên này khẳng định về câu chuyện các huấn luyện viên của Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Hà Nội nhiều năm dạy cho những Quang Hải, Duy Mạnh, Đình Trọng, nhưng vẫn chưa nhận được một lời cảm ơn từ câu lạc bộ Hà Nội. Gửi ảnh dự thi mùa hạ cuối để có cơ hội nhận được 5 triệu đồng và nhiều giải thưởng giá trị. Gửi về địa chỉ Rút Hy, Việt Nam kèm tiêu đề, họ tên, số điện thoại, Facebook liên lạc.